đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Hoa Mộc Lan thực tế là một dự án lớn, có thể coi là dạng tài nguyên cao cấp nhất. Nữ nghệ sĩ trong nước có thể chạm tay vào tài nguyên cấp này không nhiều. Lưu Diệc Phi có thể phải nói là vô cùng giỏi rồi. Bởi vì cô ấy nhận qua tài nguyên cao cấp như vậy, nên sau này nhận tài nguyên kiểu gì cũng bị trê xuống cấp. Thực ra không thể nói vậy được, tài nguyên dạng này đâu có mà nhận hoài. Không thể lấy nó làm tiêu chuẩn được và đánh giá những tài nguyên sau nó là xuống cấp được. Lưu Diệc Phi vẫn thiếu một tác phẩm thể hiện kỹ năng diễn xuất. Dù sao cô ấy đóng những cảnh xung đột tình cảm quá nhạt nhẽo, cuối cùng cũng chỉ có thể ngắm khuôn mặt. Lưu Diệc Phi vì chủ đề nhan sắc thời diễn Vương Ngữ Yên mà lên hot search. Thật ra từ khóa này không phải do người qua đường hay fan tìm kiếm mà có. Hiện tại công chúng chỉ quan tâm đến những scandal, mấy kiểu đẹp ấy người qua đường sẽ không để ý lắm. Mà kiểu sao tác nhan sắc này vốn thường thấy ở đoàn đội Lưu Diệc Phi, trước là Tiểu Long Nữ, giờ là Vương Ngữ Yên. Nhan sắc của Lưu Diệc Phi đã sớm không còn như thời đỉnh cao, hiện tại cô ấy cười sẽ không còn đẹp như trước nữa. Lần trước chụp hình đóng mấy phim mới cô ấy đã bị nhan sắc của Lâm Duẩn và Liễu Nham lấn át. Sau này phim chiếu đoàn đội Lâm Duẩn sẽ tung thêm bản thảo áp nhan sắc Lưu Diệc Phi, mặc dù cô ấy đúng là được Lưu Diệc Phi giới thiệu vào đoàn. Lưu Diệc Phi hiện chẳng quan tâm đến những nghệ sĩ thay thế cô ấy trong làng giải trí. Mặc dù Lưu Diệc Phi là ngôi sao có nhiều nghệ sĩ thay thế nhất trong showbiz, nhưng địa vị của cô ấy hiện tại không phải là thứ mà những người khác có thể dễ dàng thay thế được. Chính vì điều này nên Lưu Diệc Phi cũng chẳng phải vướng bận về chuyện đó như trước đây nữa. Hồ Ca và Lưu Diệc Phi chưa từng ở bên nhau, hơn nữa cũng không có giao tình gì, có thể nói là không thân lắm. Chuyện của họ là do fan couple mà ra. Mộng Hoa Lục đã kết thúc nên gần đây Lưu Diệc Phi đã nhận rất nhiều thương vụ mới. Một trong số đó là game di động đã mời được cô ấy về với cái giá rất cao. Mộng Hoa Lục của Lưu Diệc Phi đóng máy rồi. Gần đây cô ấy đang xem một kịch bản văn nghệ, phim tiếp theo vẫn chưa xác định. Lưu Diệc Phi còn có bìa Cosmo tháng 9. Nam Yên Trai Bút Lục đã được lên lịch phát sóng. Phim Nam Yên Trai Bút Lục và Mộng Hoa Lục của Lưu Diệc Phi có thể được sắp xếp cuối năm chiếu, một bộ chiếu cuối năm nay, một bộ chiếu đầu năm sau. Gây chấn động từ đêm ngày 18 tháng 7 cho đến hiện tại là chuỗi scandal của Ngô Diệt Phàm. Nam diễn viên bị hot girl Đô Mỹ Trúc tố cáo một loạt hành vi đồi bại như tuyển phi, từ hội fan, ngủ với trẻ vị thành niên, quan hệ mà không sử dụng biện pháp an toàn, và còn mỉa mai anh, yếu sinh lý, dính phốt tình ái liên miên, nhưng còn bị chê bai, chuyện chăn gối. Ngô Diệt Phàm liền trở thành đối tượng bàn tán của công chúng. Một số người còn thẳng thừng đào lại một vết nhơ trong sự nghiệp phim ảnh của anh, nụ hôn cùng Lưu Diệc Phi. Vào năm 2016, Ngô Diệt Phàm sánh đôi cùng Lưu Diệc Phi trong phim Hóa ra anh vẫn ở đây. Dù sở hữu hai cái tên nổi tiếng hàng đầu showbiz, thế nhưng Hóa ra anh vẫn ở đây vẫn thất bại thảm hại bởi kỹ năng diễn xuất kém cỏi của hai nhân vật chính. Cả Ngô Diệt Phàm lẫn Lưu Diệc Phi đều bị đánh giá diễn xuất tệ, biểu cảm đơ cứng, độc thoại kém. Đặc biệt, cảnh nóng của cặp đôi trong phim bị chê cười rất giả, khiến người xem tụt cảm xúc. Năm đó, cảnh hôn của Ngô Diệt Phàm và Lưu Diệc Phi còn bị chê giống như máy hút bụi, do miệng hai người như bị nghiền nát với nhau. Ngoài ra, một cảnh hôn khác trên giường của Ngô Diệt Phàm và Lưu Diệc Phi cũng kết thúc trong sự ngại ngùng và sượng chân cũng đang gây chú ý trở lại. Phản ứng có phần sững sờ của Ngô Diệt Phàm trên giường trở nên dở khóc dở cười hơn cả khi hàng loạt lùm xùm đang bủa vây quanh anh chàng hiện tại. Trong phim, Ngô Diệt Phàm vào vai Trình Tranh chót phải lòng cô bạn cùng lớp Tô Vận Cẩm, Lưu Diệc Phi, cùng lớp. Phải đến khi lên đại học, cả hai mới chính thức thành đôi và có nảy sinh quan hệ trong một lần ngủ chung phòng. Thay vì diễn tả những sắc thái nồng nhiệt của tình yêu, Ngô Diệt Phàm lại khiến cư dân mạng ngán ngẩm với gương mặt không cảm xúc và vô vập vào bạn diễn. Thêm vào đó, cảnh nóng này chỉ kéo dài 2 phút, khiến nhiều người liên tưởng tới việc Ngô Diệt Phàm bị Đô Mỹ Trúc bóc phốt chuyện kỹ năng giường chiếu kém cỏi. Đô Mỹ Trúc đăng bài cho biết Ngô Diệt Phàm rất tự tin vào kỹ năng của mình, song thực tế anh phải sử dụng thuốc để tăng cường khả năng sinh lý. Chưa kể tới việc mỗi màn ân ái của anh chỉ kéo dài 2-3 phút. Nhiều cư dân mạng bình luận, quả nhiên phim và đời giống nhau, ai ngờ cảnh nóng kéo dài 2 phút của Ngô Diệt Phàm lại y như đời thật. Giờ đây sau 5 năm, chi tiết tưởng chừng đã rơi vào quên lãng của Ngô Diệt Phàm bị bóc trở lại. Nhiều người bắt đầu cà khịa Ngô Diệt Phàm thực chất vẫn là tấm chiếu mới trong chuyện tình yêu, nếu không thì đã không bị Đô Mỹ Trúc tiết lộ chuyện gây sốc như vậy. Hiện tại Ngô Diệt Phàm đã phủ nhận phần lớn vụ việc, nhưng cư dân mạng vẫn ra sức chỉ trích và chờ đợi sự thật được mang ra ánh sáng.
Gần đây, một số netizen đã thống kê những bộ phận đẹp nhất của các nữ minh tinh. Xương quai xanh của địch lệ nhiệt ba, Angelababy, đôi mắt của Dương Mịch đều được liệt kê trong danh sách này. Trước hết hãy nói về địch lệ nhiệt ba. Mỹ nữ Tân Cương có rất nhiều điểm nổi bật về ngoại hình. Cô gái này thực sự rất kỳ lạ khiến ai nhìn vào cũng bị cuốn hút. Địch lệ nhiệt ba còn được fan chiều mến gọi là ba béo. Thực tế, vóc dáng của địch lệ nhiệt ba không hề mập, cô sở hữu vóc dáng đáng mơ ước, cong chỗ cần cong, thẳng đúng đoạn. Chính vì vậy mà nhiều diễn viên gầy và đẹp vẫn phải ghen tị với cô nàng. Đặc biệt, dù có thân hình đầy đặn nhưng địch lệ nhiệt ba lại sở hữu phần xương quai xanh nổi bật. Angelababy cũng nổi tiếng với vùng xương đòn đẹp. So với địch lệ nhiệt ba, vóc dáng của bà xã Huỳnh Hiểu Minh tương đối gầy. Chính vì vậy mà Angelababy có biệt danh mỹ nhân gầy. Xương đòn của nữ minh tinh hẳn sẽ rất nổi bật. Trong số các tiểu hoa lưu lượng, Dương Mịch được coi là cao thủ tán tỉnh trong làng giải trí. Cô làm nghệ thuật đã lâu nên rất thành thạo cách thu phục lòng người. Mọi người đều công nhận Dương Mịch có chỉ số EQ cao và thực tế đã chứng minh điều đó. Nữ diễn viên có thể nói những điều khiến kiến trong lỗ cũng phải bò ra. Ai cũng biết Dương Mịch có một mật mã, đó là khi nói chuyện với mọi người, cô đều nhìn thẳng vào họ. Điều này khiến người ta bị Dương Mịch thu hút. Đây là lý do mà mọi người nói Dương Mịch có đôi mắt cáo. Triệu Lệ Dĩnh có vóc người tương đối nhỏ nhắn và tấm lưng mỏng manh. Nữ tính chính là điểm quyến rũ của cô. Mặc dù Trịnh Sản giờ là mục tiêu bị chỉ trích nhưng những năm tỏa sáng, cô là một tiểu hoa lưu lượng được yêu mến đặc biệt. Đôi chân thon dài thẳng tắp của cô chính là điểm cuốn hút ngay từ ánh nhìn đầu tiên. Một phụ nữ có đôi bàn tay đẹp luôn luôn hấp dẫn mọi ánh nhìn. Người ta nói bàn tay là bộ mặt thứ hai của người con gái, và câu này rất đúng với Lưu Diệc Phi. Nữ diễn viên có đôi tay trắng nõn, thon dài khiến người ta cảm giác như chưa từng chạm tới ánh nắng mặt trời. Không những sở hữu đôi tay trời ban, Lưu Diệc Phi còn có chiếc mũi rất đẹp. Nhiều người không thích mũi gồ nhưng nó lại rất ăn nhập với khuôn mặt Lưu Diệc Phi. Chính nhờ chiếc mũi gồ đó mà thần tiên tỷ tỷ có được khí chất bất phàm.